Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn là 5 cái hàm Excel rất là hay nhưng mà lại rất ít người biết, và càng ít người biết cách sử dụng nó hơn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách sử dụng nó như thế nào các bạn nhé. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ tìm hiểu cái hàm file. Cái hàm file nghĩa tiếng Việt của chúng ta nó là cái hàm tìm kiếm các bạn nhé. Đấy, thì cái hàm này nó sẽ trả về cái vị trí xuất hiện đầu tiên của chuỗi. Đó, bắt đầu từ vị trí mà chúng ta tìm kiếm mà tính từ bên trái qua. Đó, và nó sẽ phân biệt chữ hoa và chữ thường các bạn nhé. Đó, cái file này rồi mình sẽ để ở dưới cái đường link mô tả của video này, các bạn có thể tải về và các bạn có thể là thực hành theo nhé. Ví dụ bây giờ mình sẽ viết một cái chữ như thế này. Đấy, tin học kinh tế, đúng không ạ? Kinh tế. Rồi, thế thì bây giờ mình muốn là mình sẽ muốn theo như cái ví dụ. Bây giờ mình sẽ làm theo ví dụ cho các bạn xem. Đấy, mình sẽ dùng hàm file và mình tìm cái chữ học ở trong tin học kinh tế đó. Đấy, các bạn lưu ý là có phân biệt chữ hoa chữ thường các bạn nhé. Đó. Rồi, thế thì chữ học này mình sẽ viết chữ thường y như là ví dụ như các bạn thấy tin học kinh tế. Nếu mà chúng ta không viết đúng ký tự mà chúng ta cần tìm thì nó sẽ báo lỗi các bạn nhé. Nó không cho kết quả đúng đâu. Đó. Rồi, chúng ta lấy hàm file ra các bạn nhé. Các bạn có thể gõ file như thế này. File. Rồi, sau đó mình bấm vào Fx để cho nó hiện cái cửa sổ hàm lên các bạn thấy này. File text này. Đấy, tức là mình sẽ tìm cái chuỗi mà chúng ta muốn. Đấy, ví dụ như trong ví dụ trên này các bạn thấy là tìm chữ học, đúng không? Thì chúng ta sẽ viết chữ học ở đây. Đó. Tìm thì chúng ta tìm ở đâu? Đấy, tìm file text là tìm cái chuỗi ký tự, và chúng ta tìm ở đâu? Chúng ta tìm ở trong cái chuỗi này thì chúng ta chọn vào đây. Hoặc các bạn có thể viết chữ tin học kinh tế trực tiếp ở trong này cũng được, giống như ví dụ ở trên. Nhưng trong thực tế thì chúng ta sẽ là dùng địa chỉ ô, thì chúng ta sẽ chọn cái địa chỉ ô mà có chuỗi ký tự đấy, đúng không ạ? Đó, thì mới đầu mình sẽ thử cho các bạn giống như là cái ví dụ ở trên, thì mình cứ viết tin học kinh tế bình thường đi đã. Tin học kinh tế. Đó. Rồi, và mình tìm từ ký tự nào. Đấy, thì mặc định ấy nó sẽ là từ ký tự số 1 các bạn ạ. Mặc định nó sẽ là tính từ ký tự đầu tiên từ bên trái qua. Còn nếu mà các bạn không điền số vào đây thì nó cũng hiểu là bắt đầu từ ký tự số 1, và các bạn thấy nó trả về kết quả là con số 5 này. Đó, các bạn hiểu chưa? Đấy, nếu các bạn điền số 1 vào đấy thì nó sẽ trả về số 5. Nếu các bạn để là số 2 thì sao? Để là số 2, mình chọn OK này. Đấy, nó cũng là số 5 luôn. Tại sao lại như vậy? Tức là gì? Tức là con số này, tức là gì? Tức là cái chuỗi này mà chúng ta cần tìm trong này này, nó tính từ cái ký tự mình, tức là mình cái số 1 hay số 2 ấy, hoặc là số 3 hoặc số nào đấy, nó chỉ là chúng ta muốn tìm từ cái ký tự đó trở đi. Nếu chúng ta để là số 1 cũng OK, số 2 cũng được, số 3 cũng được và số 4 cũng được luôn. Nhưng nếu chúng ta để là tính từ ký tự số 5 thì sao? Chúng ta để ký tự số 4 nha, nó vẫn OK này. Các bạn thấy không? Đó, số 4 là ký tự dấu cách các bạn nhé. Còn nếu các bạn để ký tự số 5 thì sao? OK luôn. Nhưng mà nếu từ ký tự số 6 thì các bạn sẽ thấy là nó khác đấy, số 6 nha. Các bạn chọn OK này. Các bạn thấy chưa? Là nó sẽ không tìm thấy, bởi vì nếu tính từ ký tự số 6 thì là 1, 2, 3, 4, 5, 6 thì nó sẽ không tìm được cái chữ H, đúng không ạ? Chữ H là cái chữ của cái tự đầu tiên của chữ học này, thì nó sẽ báo lỗi ngay. Cho nên là các bạn có thể là trong tình huống này các bạn có thể là để từ số 1 đến số 4 đến số 5 OK. Số 5 là chữ H rồi. Còn nếu là từ số 6 là nó sẽ sang cái chữ O này thì nó không tìm được chữ H. Không tìm được chữ H có nghĩa là nó không tìm được cả cái chuỗi này luôn. Tức là nó không có
cái chuỗi đó, bởi vì để mà lấy được cái chuỗi đó thì nó phải có cả chữ H nữa. Đấy, vậy thì con số này chúng ta có thể là bỏ trống nó này, thì nó mặc định nó tìm từ đầu đến cuối, các bạn hiểu không, từ cái từ đầu tiên. Còn nếu các bạn muốn điền số thì các bạn phải điền là cái số mà nó phải nhỏ hơn hoặc bằng từ ký tự mà chúng ta cần lấy, từ ký tự mà chúng ta cần tìm. Các bạn hiểu không? Cách dùng là như vậy. Đấy, các bạn có thể xóa bỏ đi nhé, rồi chọn OK. Đấy, thì nó trả về số 5. Thì đây là chúng ta viết trực tiếp ở bên trong. Còn nếu mà chúng ta mà viết ở bên nằm dùng địa chỉ ô thì sao? Thì chúng ta sẽ viết chữ học ở đây, đúng không? Hoặc là viết chữ học ở đây, chúng ta thử cái địa chỉ ô ở đây xem nó có tìm ra hay không các bạn nhé. Rồi, và chúng ta cũng dùng hàm find. Cái hàm này ít người biết cách sử dụng nó. Chúng ta tìm cái chuỗi, đúng không? Thì giả sử chúng ta chọn cái chuỗi ở cái ô này. Đấy là chúng ta dùng địa chỉ ô các bạn nhé. Tìm trong cái chuỗi này. Đó, các bạn thấy nó cũng ra số 5 luôn. Ở chỗ này các bạn có thể gõ con số vào đây hoặc không các bạn nhé. Giờ các bạn chọn OK thì nó cũng sẽ ra số 5. Vậy thì sao nhỉ? Hàm find nó sẽ cho chúng ta một cái kết quả của nó là một con số, và con số này cái thể hiện là cái vị trí ký tự đầu tiên, vị trí ký tự đầu tiên của cái chuỗi mà chúng ta tìm. Đấy, nó cho chúng ta biết là cái vị trí của chuỗi ký tự đầu tiên mà chúng ta tìm. Đấy, ý nghĩa là như vậy. Rồi, và nó có phân biệt chữ hoa và chữ thường đấy các bạn ạ. Ví dụ bây giờ mình thử cho các bạn xem này. Có phân biệt chữ hoa chữ thường các bạn nha. Ví dụ bây giờ mình không phải viết chữ học đó mà mình viết chữ hoa như thế này. Đó, vẫn tìm trong chuỗi này luôn. Các bạn sẽ thấy nó không ra kết quả này. Đấy, các bạn thấy không? Bởi vì cái chữ học ở trong cái chuỗi mà chúng ta tìm ấy, thì nó không phải là viết hoa, mà cái chuỗi mà chúng ta viết ở trong công thức để tìm thì nó đang được viết hoa, cho nên là nó không tìm thấy. Đấy, đó là lý do tại sao mà phân biệt chữ hoa và chữ thường. Đấy, chọn OK này, các bạn thấy chưa? Đó, nó sẽ báo là lỗi value. Thì đây là cách sử dụng cái hàm find các bạn nhé. Rồi, tiếp theo sang cái hàm search. Hàm search cũng tương tự như vậy. Bây giờ mình sẽ cũng copy cái chuỗi ví dụ này sang bên này. Đó. Hàm search là cái hàm cũng tìm kiếm. Đó, tìm kiếm công dụng giống như hàm find luôn, nhưng mà nó hay hơn là nó không phân biệt chữ hoa chữ thường. Đấy, cái hàm search này nó không phân biệt chữ hoa chữ thường các bạn nhé. Đó, thì ví dụ bây giờ mình cũng tương tự như vậy. Thì mình sẽ lấy cái hàm search ra cho các bạn xem. Các bạn viết search này, rồi chọn fx này. Chúng ta vẫn tìm chuỗi chúng ta cần tìm. Ví dụ chúng ta đầu tiên là chúng ta viết đúng như là cái chuỗi chúng ta cần tìm, đúng không? Rồi tiếp tìm ở đâu? Tìm trong cái chuỗi này. Đấy, và cái size number nó cũng tương tự như mình giới thiệu vừa rồi các bạn nhé. Thì các bạn thấy nó trả kết quả là số 5 này. Mình chọn OK này. Đấy, nó vẫn trả ký tự là số 5. Thế bây giờ nhé, giả sử bây giờ mình không phải là mình viết hoa đi, mình viết hoa hết đi. Đó, mình viết hoa hết đi, các bạn thấy không? Đấy, cái chữ học này nó khác hẳn với cái chữ học ở bên trong cái chuỗi của chúng ta. Thì các bạn thấy nó vẫn ra kết quả là số 5. Vậy thì cái hàm search ấy, nó sẽ không phân biệt cái chữ hoa và chữ thường. Các bạn hiểu chưa? Đó, cũng là tìm kiếm, nhưng mà cái hàm find là nó sẽ phân biệt chữ hoa và chữ thường. Chữ hoa chữ thường phân biệt rõ ràng luôn các bạn nhé. Còn hàm search thì không phân biệt chữ hoa và chữ thường. Đó. Rồi, tiếp tục là chúng ta sang cái hàm replace. Replace là cái hàm mà thay thế ký tự ở trong chuỗi. Đấy, thay thế ký tự ở trong chuỗi. Ví dụ các bạn nhìn thấy này, tin học kinh tế này. Đấy, thay thế. Đấy. Các bạn, bây giờ chúng ta sẽ thử, các bạn sẽ thấy được cái điều đó nhé. Chúng ta cũng copy cái chuỗi này để sang bên này. Đó, chúng ta thay thế. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ lấy cái hàm replace cho các bạn xem này. Replace. Rồi, ô tách là cái ký tự nút đầu tiên. Các bạn hiểu chưa? Đấy, ô tách này cái tự nút đầu tiên. Nếu mà mình chọn cả cái ô này thì nó sẽ thay thế cả những cái chuỗi ký tự đó.
Đó. Outech thì Sun number là gì? Là cái ký tự đầu tiên. Đấy, ký tự đầu tiên mà mình muốn thay thế ở cái vị trí đó. Đó. Ví dụ mình sẽ thay thế là trong cái ví dụ ở trên này các bạn thấy là thay thế cái ký tự chữ kinh tế bằng cái chữ B đúng không? Vậy thì chữ kinh tế thì các bạn đếm từ trái qua này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vậy là thay thế từ ký tự số 9, tức là từ cái ký tự chữ K của chữ kinh tế đấy các bạn. Đó, thay thế từ ký tự số 9. Đấy. Và thay thế bao nhiêu ký tự tính từ ký tự số 9 đấy. Các bạn hiểu không? Thay thế bao nhiêu ký tự tính từ ký tự số 9. Thì bây giờ chúng ta cần thay thế là chữ K là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta thay thế 7 ký tự đó. Đó. Thay thế 7 ký tự đó bằng một ký tự mới thì chúng ta sẽ viết ký tự mới ở đây. Ví dụ trong tình huống này là chúng ta sẽ thay thế bằng chữ B. Các bạn có thể để chữ B ở trong cặp nhà kép hoặc không cũng được. Sau khi các bạn ok thì nó cũng sẽ ra kết quả giống như nhau thôi. Đó. Các bạn thấy chưa? Đó, các bạn thấy nó ra tin học B chưa? Thì đây là cái hàm replace. Đó. Cái chuỗi mà chúng ta cần thay thế này, đúng không? Chuỗi cần thay thế này. Chỗ này là chúng ta muốn thay thế từ ký tự số mấy của cái chuỗi đó. Các bạn hiểu chưa? Tính từ trái qua nhé. Thay thế từ ký tự số mấy của cái chuỗi đấy. Và chúng ta thay thế bao nhiêu ký tự tính từ ký tự mà chúng ta muốn thay thế. Thì trong tình huống này là chúng ta thay thế 7 ký tự, là thay thế hoàn toàn cái chữ kinh tế này này. Đó. Thay thế hoàn toàn chữ kinh tế đó. Chúng ta phải là, chỗ này phải là con số các bạn nhé. Đấy. Các bạn không thể là viết chữ kinh tế vào đây được đâu. Nó không thể thay thế bằng cách như vậy được các bạn nhé. Trong cái hàm replace này các bạn không thể thay thế như vậy được. Đó. Rồi sau đó các bạn ok thôi thì nó sẽ thay thế được như thế cho các bạn, đúng không? Đó. Rồi thế thì bây giờ đấy là dùng hàm đúng không? Còn nếu mà chúng ta không dùng hàm mà chúng ta thay thế thì sao? Thì các bạn sẽ chọn nó này. Đấy, các bạn sẽ nhấn Ctrl H trên bàn phím. Các bạn nhấn Ctrl H này. Nó sẽ hiện ra cái hộp thoại replay như thế này. Và các bạn cũng sẽ tìm cái ký tự mà các bạn cần thay thế là kinh tế này. Các bạn gõ ký tự mà các bạn muốn thay thế nó. Đó, và các bạn muốn thay thế bằng một cái gì đó thì các bạn sẽ viết vào đây. Ví dụ trong tình huống này chúng ta muốn thay thế nó bằng một cái chữ B. Đó, thì chúng ta chọn là replace. Đó, các bạn thấy chưa? Là nó trả kết quả là tin học văn phòng tin học B. Các bạn thấy không? Đây là cách dùng hàm để chúng ta thay thế. Còn đây là cái cách mà chúng ta dùng gọi là cái công cụ có sẵn. Thì cái cách dùng công cụ có sẵn này hay sử dụng trong thực tế lắm các bạn nhé. Rất hay sử dụng trong thực tế. Ví dụ mình làm lại cho các bạn xem. Trong thực tế các bạn có thể chọn cả một cái cột nào đó. Các bạn có thể thay thế một cái vài ký tự nào đó hoặc là một chuỗi nào đó cho cả một cái cột đó luôn được, hoặc cả một cái vùng dữ liệu được luôn. Đấy. Thì mình làm lại nhé. Đầu tiên các bạn phải chọn cái vùng mà các bạn cần thay thế. Sau đó các bạn nhấn Ctrl H trên bàn phím. Một hộp thoại này nó sẽ hiện lên này. Đó, các bạn nếu mà các bạn nhấn Ctrl F thì thì nó sẽ hiện ra như thế này. Ctrl F nó hiện ra như thế này. Còn các bạn nhấn Ctrl H thì nó sẽ chọn sang cái tab thứ hai này luôn cho chúng ta. Bây giờ mình sẽ tìm cái chữ B đó ở trong cái chuỗi đó và mình lại thay thế thành kinh tế. Đấy. Để cho nó về như ban đầu, các bạn hiểu chưa? Đó, xong mình chọn replay. Ở đây nó có nhiều cái lựa chọn. Thì nếu mà trường hợp mà nó có nhiều thì các bạn sẽ chọn find next để tìm tất cả những cái chữ B này. Đó, đầu tiên find next là tìm tất cả đã. Sau đó là các bạn có thể thay thế tất cả những cái ký tự mà chúng ta tìm được. Đó. Còn nếu mà các bạn chọn file all thì nó sẽ thay thế những chỗ nào mà có chữ B nó sẽ thay thế hết ở trong cái sheet này các bạn hiểu chưa? Nếu các bạn chọn file all là nó tìm tất cả ở trong sheet này có chữ B ấy, là sau lúc mà chúng ta thay thế bấm vào replace all là nó sẽ thay thế toàn bộ những cái ký tự có chữ B đấy nó bằng cái chữ kinh tế này.
Đó, còn nếu chúng ta không bấm replay all thì chúng ta bấm replay thôi thì nó chỉ thay thế tại cái vị trí mà chúng ta đang chọn. Đấy, đang chọn hoặc đang bôi đen. Thì như trong tình huống này, chúng ta chỉ có thay thế cái chữ B ở cái ô C13 là cái ô mà chúng ta đang chọn. Đấy, chúng ta chọn replay. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy, thì nó sẽ thay thế bằng chữ kinh tế. Các bạn thấy nó nhảy sang cái ô tiếp theo mà có chữ B, thấy không? Nếu trường hợp các bạn mà thay thế tiếp, các bạn bấm vào đây thì chữ B trên này nó sẽ thay thế thành bằng chữ kinh tế, tương tự như vậy. Còn nếu vừa rồi mình không phải là bấm replay thì các bạn mà bấm replay all là nó thay thế một loạt cho cả hai cái chữ này luôn. Ví dụ bây giờ mình trở lại cho các bạn xem này. Rồi, bây giờ mình nhấn Ctrl H nhé. Thì bây giờ mình thay vì mình bấm chữ replay này đúng không? Mình bấm replay all thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ thay thế cho hai chữ B ở đây luôn. Bấm replay all. Các bạn thấy chưa? Đấy, nó thay thế một lúc cho cả hai cái ô này luôn. Trong thực tế nó cả một sheet luôn nếu mà các bạn thay thế cho cả một sheet được luôn. Nhưng mà thay thế cho cả một sheet các bạn phải chú ý nhé. Các bạn phải để ý là nó có được phép hay không. Còn không, nếu các bạn mà thay thế kiểu này á, là cứ chữ B là nó sẽ thay thế, thì có thể những cái chỗ mà mình không muốn mà các bạn làm như vậy ấy, là nó thay thế là nó thành sai đấy. Có chỗ đúng nó sẽ có chỗ nó bị sai. Cho nên tốt nhất các bạn phải dùng cái này, các bạn phải cẩn thận vào. Các bạn sẽ phải bôi đen cái vùng mà các bạn muốn thay thế. Sau đó các bạn bấm replay nhé. Các bạn đừng có bấm replay all là nó thay thế hàng loạt luôn, là có khả năng sẽ bị sai những cái chỗ mà các bạn không muốn thay thế. Các bạn chú ý cái điểm này nhé. Rồi, đấy là cái hàm replay. Rồi tiếp theo sang cái hàm substitute. Substitute nó cũng là để thay thế. Đấy, nhưng mà nó sẽ như thế nào để cho các bạn hiểu rõ hơn nhé. Chúng ta cũng tương tự như thế, chúng ta sẽ copy cái chuỗi ví dụ này. Đó, khá là đơn giản đúng không ạ? Những cái hàm này ít người biết các bạn nhé. Đó. Rồi. Bây giờ chúng ta dùng cái hàm substitute này. Các bạn lấy hàm substitute ra. Rồi. Ok. Đầu tiên là gì? Text. Đó. Text này, old text này và new text. Đầu tiên là chúng ta chọn text là cái chuỗi mà chúng ta cần phải xử lý đó, đúng không? Rồi old text là gì? Thế thì old text là chúng ta sẽ gõ cái chuỗi mà chúng ta muốn thay thế ở đây. Đó, substitute. Các bạn thấy không? Nó hay hơn cái chỗ hàm replace ở cái chỗ là chúng ta không phải đếm ký tự, đúng không? Nếu giả sử nó là một cái chuỗi dài mà chúng ta đếm nó cũng khó khăn đấy, bởi vì chúng ta đếm là chúng ta phải tính cả khoảng cách thì nó cũng khá là khó khăn. Cho nên cái hàm substitute này nó thay thế nhưng mà chúng ta không cần phải đếm, mà chúng ta gõ ký tự mà chúng ta muốn thay thế trực tiếp vào đây. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn thay thế cái chữ kinh tế thì chúng ta sẽ gõ chữ kinh tế vào đây. Đấy, gõ đúng chính xác. Rồi và chúng ta thay thế nó bằng ký tự nào thì chúng ta sẽ ghi nó vào đây. Ví dụ chúng ta thay thế bằng chữ B thì chúng ta để chữ B ở đây. Rồi. Và chúng ta có thể tính từ ký tự nào đó thì chúng ta có thể là điền hoặc là không điền. Các bạn cứ bỏ qua cũng không sao hết. Đó. Trong một công thức, nếu các bạn thấy có những cái mục chữ đen đậm như này là những cái mục bắt buộc các bạn nhé. Bắt buộc mà các bạn phải khai báo, các bạn phải điền thông tin cho nó. Còn những cái mục mà nó không phải là chữ đậm thì có nghĩa là không bắt buộc, các bạn có thể điền hoặc không. Đó. Thì như các bạn thấy kết quả của nó đấy, nó trở về tin học B này, các bạn thấy không? Chọn OK. Đấy. Vậy thì các bạn rút ra một cái điều gì nhỉ? Các bạn mà dùng replay thì các bạn phải đếm cái ký tự mà các bạn tính từ ký tự mà các bạn muốn thay thế. Còn nếu không thì các bạn dùng hàm substitute thì các bạn sẽ không cần phải đếm như vậy. Thì cái hàm này nó đã hay hơn một chút so với cái hàm replay rồi, đúng không ạ? Đó, hàm substitute là dùng để thay thế, công dụng nó cũng giống hàm replay nhưng mà nó gọi là tiến bộ mở rộng hơn một chút, đúng không? Thì tùy theo tình huống mà chúng ta sẽ dùng cái hàm cho nó phù hợp các bạn nhé. Đó. Rồi, ok. Tiếp theo là sang cái hàm text. Hàm text. Hàm text là cái hàm để mà chúng ta định dạng số. Đấy, đưa số về kiểu chuỗi. Đấy, định dạng số tức là đưa số về kiểu chuỗi.
Thì ví dụ như bây giờ mình cũng làm ví dụ như đề bài, các bạn nhìn thấy người ta viết 2000 như thế này, đúng không? Thì bây giờ để mà có được cái định dạng như thế này thì chúng ta có thể dùng cái hàm text. Đó, các bạn dùng hàm text nhé. Rồi, ok. Hàm text. Đấy, những cái hàm này là cái hàm Excel nâng cao, cho nên là với những bạn mà mới học Excel hoặc chưa học hoặc là rất là yếu thì có thể là các bạn sẽ thấy là nó hơi khó một chút xíu. Đấy, những cái phần này là phần Excel nâng cao, những bạn nào mà trình độ Excel tương đối thì các bạn sẽ dễ hiểu hơn. Còn những cái người mà mới học Excel hoặc chưa học Excel bao giờ thì các bạn xem có thể là thấy nó hơi khó một chút xíu, đúng không ạ? Những bạn mà đã từng học mình rồi thì xem video này chắc chắn sẽ hiểu, bởi vì các bạn mình đã trang bị cho các bạn một cái nền tảng rất là tốt rồi. Đó. Rồi value thì chúng ta sẽ chọn vào cái ô mà có số đó, hoặc là các bạn có thể viết con số trực tiếp vào trong này được luôn. Đấy, các bạn có thể viết số trực tiếp vào đó được. Đấy, nhưng mà chúng ta sẽ chọn vào ô này cũng ok nhé. Rồi tiếp format text, tức là chúng ta muốn định dạng kiểu nào thì chúng ta sẽ viết cái kiểu đấy. Ví dụ như trong ở ví dụ trên thì các bạn muốn định dạng kiểu đô la thì các bạn viết đô la, đúng không? Nhưng mà các bạn phải để trong cặp nháy kép nhé, các bạn viết đô la này. Rồi xong bắt đầu thăng này, phải thăng đấy, chấm 2 số 0 và đóng nháy kép lại, đúng không? Thì các bạn thấy nó ra kết quả giống như ở trên, đúng chưa? Mình chọn ok này. Đó, và lúc này nó không phải là số nữa các bạn nhé, nó là chuỗi, và các bạn thấy nó nằm bên trái của cột này, các bạn hiểu chưa? Nó không phải số đâu mà nó là chuỗi. Cái hàm text này nó sẽ đưa về cái định dạng số về dạng chuỗi đấy, các bạn hiểu là như thế. Rồi, thế thì tiếp theo nhé, ví dụ bây giờ mình giả sử một cái ví dụ nữa cho các bạn thấy này. Ví dụ bây giờ mình viết là hôm nay là ngày 13 tháng 07 năm 2023, ví dụ như vậy thì các bạn thấy nó sẽ định dạng như thế này, đúng không? Thế thì bây giờ mình muốn là nó không phải là dấu xoẹt như thế này nữa mà nó là dấu gạch ngang thì sao? Thì chúng ta sẽ có thể là dùng cái hàm text để chúng ta xử lý, đưa cái định dạng theo ý chúng ta muốn. Chúng ta chọn chuỗi ví dụ như thế này. Sau đó nhé, các bạn sẽ viết là như thế này cho mình. Đây gạch ngang này, mân này, ria. Đấy, đóng nháy kép lại thì các bạn thấy này. Đấy, nó sẽ trả về kết quả như vậy. Nếu trường hợp các bạn thêm một chữ M nữa thì nó sẽ trả về là tháng, nó sẽ là chữ tiếng Anh chứ không phải là số nữa. Đó, mình chọn ok này. Các bạn thấy chưa? Đấy, hàm text. Đôi khi trong thực tế là chúng ta phải dùng hàm text để chúng ta chuyển cái ngày tháng về một cái dạng kiểu ngày tháng khác ở dạng chuỗi. Đó. Rồi, có thể là các bạn có thể là để là năm tháng ngày cũng được luôn. Các bạn dùng hàm text. Rồi các bạn chọn vào cái chuỗi này này. Rồi sau đó các bạn sẽ mở nháy kép ra, năm này, đấy, tháng này, hoặc các bạn viết liền cũng được nữa, tháng này rồi ngày. Các bạn muốn viết như thế nào thì nó sẽ trở nên như thế. Y là đại diện cho năm, M là tháng và D là ngày các bạn nhé. Đó, rồi các bạn chọn ok này. Các bạn thấy chưa? Đấy, nó sẽ chuyển như thế cho các bạn thôi. Đó, thì đấy là cách sử dụng hàm text. Đó, thì ở cái video này mình đã chia sẻ cho các bạn cách sử dụng 5 cái hàm Excel mà cũng khá là ít người biết đấy, và nó cũng khá là hữu dụng như ít người biết. Các bạn thấy chưa? Đó, hay đúng không ạ? Đó, thì mình sẽ xin dừng cái video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mình chia sẻ ở trên kênh của Mentor Cảnh Excel.